Bài 34. Sản xuất được bao nhiêu mô hình máy bay? Ở công trường nọ có 4 người công nhân, mỗi ngày họ làm việc 4 giờ, cứ 4 ngày thì sản xuất ra 4 mô hình máy bay. Vậy nếu có 8 người công nhân mỗi ngày làm việc 8 giờ thì trong vòng 8 ngày sẽ sản xuất được bao nhiêu mô hình máy bay? Ta có thể tính như sau. 4 người làm trong 4 nhân 4 giờ sản xuất ra 4 mô hình máy bay. 8 người làm trong 8 nhân 8 giờ sẽ sản xuất ra x mô hình máy bay. Suy ra x bằng 4 nhân 8 nhân 8 nhân 8 trên 4 nhân 4 nhân 4 bằng 32 mô hình máy bay.